Should we talk about waterborne? It's not airborne, right? It's water-airborne diseases, as well as because the water that most people drink on sanitary, they try to find whatever water they can find. Tại vì nước dơ đấy sẽ gây ra nhiều chứng bệnh truyền do nước. Mà em nói cái điều quan trọng là ít có cái tổ chức nào mà chú ý tới cái chuyện này. Nhưng mà there's many organizations talking. When I was in China last week, I saw an ad about how bad the water in China was, how really bad water, and they tell people don't drink the water from here, from there, blah blah blah. But yeah, truly, there's a lot of problems with water and waterborne disease. Yeah. But that is what's significant, you think? What else? Well, another thing that's significant is just a lot of organizations try to do grassroots levels. They really don't hit the root of the problem, more like band-aid issues. But what we're trying to do is we're trying to create, at least stop the problem from continuing, furthering. What we're trying to do is help individuals help themselves, and water quality is a big deal because not only does it affect the socio-economic, I mean the society, the localized society where it affects, but also it affects the individual when they grow up. Water is an extremely important and essential part of life, and if the quality of water is bad, it's gonna be detrimental to the health of the individual. Yeah, but how could you deal with the root of the problem? Well, it's been an issue for quite a while. It's been growing also, considering the fact that climate change has now been a big deal. We're looking in the next decade the temperature to increase 1 to 2 Celsius, and we're going to see water scarcity become an even bigger problem. But we want to work in parallel to world leaders who are trying to combat this problem from a top-down perspective, trying to create policy, agricultural ways of distributing water. What we're trying to do is we understand that we have our capacity and the potential that we can help a community. So what we've done is we've localized communities that we're looking to help out. And it kind of goes with the starfish story about the girl who threw a starfish into the water. And the guy's saying, well, why does this, you're not making a big deal. You're not affecting all the starfish. But she looks at that one starfish and says, well, it makes a difference to this starfish. We're trying to do that approach. We're aware that a lot of organizations are aware of this every day, that we can't stop the problem, we can't tackle the root, and tomorrow we have a perfect day. But we're making steps, and that's what matters to us. And that's what we hope to bring out to the community, that it matters to them. Yeah, that's great inspiration. Anh Hiện còn muốn dịch là Tức là em muốn nói là mình muốn đối phó với cái gốc rễ của vấn đề, chứ không phải là chỉ có vá víu bên ngoài thôi. Thì muốn hỏi là em làm sao mà em có thể lo được cái vấn đề, cái gốc rễ của vấn đề, thì em bảo là phải làm thế nào từ trên xuống dưới, phải có nhiều cái làm việc với những người lãnh tụ, thay đổi cái đường lối, vân. Và cái vấn đề lớn nhất là của cái nước đó, là bởi vì nó quá sức rộng, nó là phần của cái chuyện mà cái đất nó hâm nóng, là địa cầu hâm nóng, nó quá sức nhiều chuyện trong đó, nó không phải là một chuyện làm, nhưng mà nó còn làm nhiều chuyện. Và thầy còn nhớ thầy có quay một cái cuốn phim mà nói là flow đó, flow cuốn phim đó nó nói như vậy là bây giờ cái nước đó là mình càng ngày là càng mất đi, mà nhất là những cái hiếm đi đó, nhất là cái company đó, thì như Nestle là company đó, nó mới lấy hết nước nó ra để mà nó xài riêng cho nó nước đó. Thành ra mình nhiều khi là mình thấy mấy cái nước mình bỏ trong cái bình nước đó, nhưng mà nó lấy ra thì nó phá hủy cái vùng xung quanh, thì dụ như vậy. Tức là cái vấn đề mà ngay cái nước uống đó mà nó cũng bị problem nữa, là vì cái người mà tới lấy nước đó, họ chỉ muốn làm tiền thôi, họ lấy nước ra, họ không để ý đến cái vùng mà môi trường xung quanh. Đó là một. Hai nữa đó, nhiều khi các bạn có biết không, là mình uống nước đó, thường là người ta nói là 75% cái nước mình đang uống và cái nước trong cái chai đó là hoàn toàn nước trong tap water, là nước ống từ vòi ra thôi. Nhưng mà đấy, I just watched the movie called Tap Water, not Flow, Tap Water. But in the movie, it talking about how the company go into exploit the water like Nestle, and they get the water out, but they destroy the environment. And the water again now, we think we drink a lot of water from the source, but actually it's not from the source even. It's a tap water.
75% of water that we drink is from tap water. But they're in the bottle, many of them in the bottle, and they have many kind of things in there we don't even know. But the government had nothing to say about it. This is in America, not talking about the world. So we went to China and we saw a whole group of people, Korean. They went to China together, and what did they do? They carried their own water from Korea because they're afraid to be polluted. But you see, the water is really a problem, and I think if your generation, if you're going to grow up and you tackle this problem, we be blessed. Because this is number one problem in the world, is the scarcity of water, but the pollution of water everywhere. It's also a biggest problem we have right now facing. Rồi, so thank you for reminding us of the root problem. So mình nói gì nữa nhỉ? Sheila. Bây giờ đó thì cái chương trình mà cái mục đích của mẹ em không biết mà cần dịch ra cái phần này cho các bạn nghe không? Tại các bạn cũng biết là cái hay của các em đó là các em ở cái tuổi này thôi đó, không bao nhiêu các bạn. Em này mới 18, 19 tuổi thôi, còn Nima chỉ mới 23 or 24 years old. No, 21. 21. Nhưng mà các bạn thấy với cái số tuổi mà nó nhỏ như vậy mà đã bắt đầu nó nghĩ rất là sâu sắc về làm sao mà đi làm những cái việc mà để cứu đời này. Mình khâm phục bạn. Mình ở nhỏ mình từng thời đó, mình đâu có lang thời đó mình đang nghĩ chuyện. Anh Hiển chắc là nghĩ chuyện đi cua gái. Thành ra mấy em bây giờ nghĩ xa trông rộng thế. Thật quá hay. Mà nó còn rất là năng động trong cái vấn đề đó. Không phải nó chỉ viết, nó chỉ nghĩ mà nó còn làm nữa. Đó, thế rất là quá hay. We talking about your generation is so great. In that 20-something, you're already thinking about global problems. And that is the greatest thing you can do nowadays. Our generation, maybe we are burdened with the other very much localized problem. But not like a global problem we are facing now. Thành ra rất hay. Thầy mà nói các bạn nghe là lúc mà thầy đi với Thượng Hải đó bạn, thì thầy đi thăm cái US Pavilion. Cái US Pavilion, USA Pavilion tức là cái mình gọi là cái gì nhỉ? Cái tòa nhà triển lãm mà ông thầy của cái tòa triển lãm của nước Mỹ đó. Tại vì nó có tất cả các trăm nước mà nó triển lãm ở năm 2010 ở bên Thượng Hải, Thượng Hải quốc tế. Nó là một cái loại expo đó bạn, mình gọi là Shanghai Expo 2010. Thì thầy có đi thăm các cái tòa triển lãm, các tòa đó thì thầy có đi thăm Mỹ, thăm Việt Nam, có đi thăm Việt Nam nữa, mới về nói cái Mỹ ấy. Thì rất là cảm động là bởi vì các bạn biết đó, nó có một cái phần đầu tiên thì không cần nói, phần đầu tiên là Kobe Bryant ra chào này, nói hello và nì hảo vân không nói. Nhưng mà cái phần mà hay nhất của cái phần đó là cái phần mà một em bé nhỏ thôi, một cái cô nhỏ thôi, mười mấy tuổi thôi, nhưng mà suy nghĩ làm sao mà có thể xây một cái vườn, mà cái vườn đó làm cho cả cái community, cả cái cộng đồng đều tới để mà cùng xây. Và vì cái lòng của em đó muốn xây một cái vườn nhỏ thôi mà nó làm cái mình gọi là cái chain effect mà hồi nãy em nói về cái starfish đó. Là tức là một cái phản ứng dây chuyền ấy, mà tất cả mọi người trong cộng đồng đó đều mở tâm ra và họ đi hướng vào cái con đường làm sao mà xây dựng cái mình gọi là cái thế giới xanh. Cho nên các bạn đang thấy hai em đang ngồi đây là những cái biểu hiện rất là quan trọng của cái vũ trụ thời bây giờ. Tức là mình muốn nhìn ra ngoài cái vấn đề của chính trị, ngoài vấn đề tôn giáo, mình nhìn được vấn đề làm sao đó mà giải quyết vấn đề của thế giới, mà các em đang nhìn vào cái vấn đề đó các bạn. Mà cái đó là vì vậy cho mình không những mình khâm phục mà thôi, mà mình ủng hộ tối đa nữa. Tại vì cái đó là rõ ràng là cái xu hướng của tương lai. I'm talking about the USA Pavilion in Shanghai Expo that we went to visit. I went to visit and I was so moved because it is a story about a little girl who by her own wish to build a little tiny garden out of a very abandoned little lot, but she had motivated the whole community, and everyone was changing their minds from seeing her heart and her mind, and they later create a very positive, optimistic community where everyone looking for the future and build a green community. Now we're talking about now your generation now tackle the global problems. It's not like we thinking about our little world, but your generation have a bigger, much bigger pie that you need to tackle, and
the U.S. pavilion have two stories. One is stories about how younger generation in America now are looking at not politics, but looking into how we're facing the global warming and how we deal with that problem. How we, as a human race, dealing with, not about a little tiny place we call United States of America. We don't talking about little country. We are trans-border, meaning we go beyond border, and we think about how we can really affect the globe, the earth. And that's what you are doing now. So we are talking about ourselves, how we should support you. Okay, here. Bây giờ thì bây giờ hy vọng mình không nói nói nhiều tiếng Anh quá, sợ các bạn không nghe, các bạn cũng cho biết. Tại vì mình mà mong rằng là cái chương trình Khai Tâm TV này là trong lúc này thì cũng có rất nhiều các bạn cũng nói các em nhỏ trẻ con cháu tới để nghe, để biết rằng đây là những cái lời mà của những cái chuyện làm mà của cái thế hệ mà trẻ bây giờ đó các bạn. Tại vì nhiều khi là mình thế hệ mình lớn, nhiều khi mình nói con cái nó không nghe, nhưng mà các em đây họ nói đấy thì các con cháu các bạn nó sẽ nghe. Là vì sao vậy? Vì đây là cái lời nói của thế hệ. Thì từ hồi nãy giờ là mình cũng nói về cái chương trình nguồn nước tình thương, đó là đem ra những nước sạch tới những cái vùng mà dân chúng họ cần nước sạch để mà họ uống hay là sống. Thành ra bây giờ đó cái chương trình mà nguồn nước tình thương qua cái sự biểu hiện của mấy em phát động cái chương trình đó là qua cái chương trình đi bộ. Thành ra bây giờ có thể là mình sẽ hỏi về mấy em nói chuyện về cái chương trình đi bộ của mấy em như thế nào. Nói về để mẹ em có thể mời các bác hay là đi với mình chứ. Dạ. Thì năm nay Hội TV Phụng sự có cho VOA cơ hội để tổ chức walkathon nè. Thì walkathon sẽ vào ngày 14 tháng 11 vào lúc 9 giờ sáng tới 3 giờ trưa. Thì ở đâu con? Ở UCI Aldridge Park. Tức là cái vùng Orange County hay là cái vùng ở đâu? Irvine. Vùng Irvine. Dạ. Trường đại học Irvine. Dạ, trường đại học Irvine. Dạ. Thì năm nay mục đích tụi con là để fundraise tới 100.000 để purchase 4 cái water filter systems. Để mua 4 cái system. 4 system. Okay. Để gửi về những nước nghèo mà đang cần. Với mục đích tụi con là để raise awareness để mọi người hiểu về cái need of scarcity of water and save lives to save lives to save lives. Yeah. Tức là cái câu hỏi của thầy mà đặt ra cho con là con muốn nói như thế nào để mà các anh em mà thí dụ như là con cháu các bác đây này, họ sẽ giúp mình đi quyên tiền rồi mình sẽ gửi tiền về đâu. Yeah. Con phải nói như thế nào để mà anh em nào giúp. You have to talk somehow that the other people, the young generation here watching this will help us. Okay? So say something. Go ahead. You have 1 minute to say. Mình còn một phút nữa. Thì bây giờ để cô đọc lại cái walkathon đó, thì các con sẽ tổ chức vào cái ngày 14 tháng 11 năm 2010 phải không? Từ 9 giờ sáng đến 3 giờ chiều. Thì nếu mà các bác có cần tham dự thì xin ghi danh trước. Tổ chức ở University of California, Irvine, ở UCI, ở chỗ đó là nó kêu là Aldridge Park. Xin quý vị, xin quý vị khán giả đừng rời truyền hình.